Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao, dù đã cố gắng hết sức, cuộc sống vẫn không như bạn mong muốn? Bạn là người thông minh, có tài năng, có những cơ hội trong tay, nhưng rồi, sự thất bại vẫn cứ đến. Tại sao lại như vậy? Chúng ta đều từng gặp phải khoảnh khắc ấy khi mọi thứ dường như đổ vỡ. Bạn cảm thấy bất lực, không biết mình đã sai ở đâu. Bạn tự hỏi, mình đã làm đúng chưa? Tại sao mình lại không thể tiến lên? Cảm giác này, dù là trong công việc, trong tình yêu hay trong những mục tiêu cá nhân, đều khiến bạn cảm thấy như đang đứng trước ngã ba đường, không biết phải đi đâu. Thực tế là, con người thường mắc phải một sai lầm rất lớn mà không hề nhận ra. Và sai lầm đó không đến từ sự thiếu thông minh hay khả năng, mà từ chính thái độ và cách chúng ta đối diện với những khó khăn trong cuộc sống. Có thể bạn không nhận ra, nhưng mọi ngày trôi qua, chúng ta đều để cho những cảm xúc tiêu cực như nỗi đau của quá khứ, sự sợ hãi về tương lai hay những kỳ vọng không thực tế chi phối. Và chính sự bám víu này làm cho cuộc sống trở nên nặng nề hơn bao giờ hết. Vậy bạn có biết, điều mà những người thực sự thông minh và thành công không bao giờ làm là gì không? Không phải là những chiến lược hay quyết định tài tình, mà là một thói quen rất bình thường nhưng lại có thể hủy hoại cả cuộc sống của bạn. Trong những lời dạy của Đức Phật, có một câu nói rất nổi tiếng, mọi khổ đau trên đời đều bắt nguồn từ sự chấp trước. Chúng ta không nhận ra, nhưng chính sự bám víu vào những thứ không còn thuộc về mình là nguồn gốc gây ra những nỗi khổ mà chúng ta thường xuyên phải gánh chịu. Vậy, chúng ta sẽ làm gì để thoát khỏi những cạm bẫy này, để không trở thành người mà dù thông minh đến đâu, vẫn mắc phải những sai lầm cơ bản? Hãy cùng khám phá lời Phật dạy, để hiểu rõ hơn về điều đó. Mọi khổ đau trên đời đều bắt nguồn từ sự chấp trước. Đức Phật đã dạy như vậy. Vậy chấp trước là gì? Chấp trước là khi chúng ta cố giữ lấy những thứ không còn thuộc về mình, một mối quan hệ đã tan vỡ, một cơ hội đã trôi qua, hay thậm chí là cả nỗi giận dữ trong lòng. Chúng ta cứ nắm chặt những thứ đó, dù biết rằng chúng đã không còn thuộc về mình nữa. Và chính sự bám víu này, dù là về quá khứ hay tương lai, lại là nguyên nhân sâu xa của những nỗi đau mà chúng ta phải chịu. Sự bám víu khiến chúng ta sống trong quá khứ, trong những điều không thể thay đổi. Và càng bám víu, chúng ta càng tự tạo ra gánh nặng cho chính mình, kéo dài khổ đau mà đáng lẽ ra có thể chấm dứt. Ví dụ thực tế. Chuyện số 1. Có một người đàn ông thông minh và thành đạt, nhưng sau khi mất công việc anh ấy từng yêu thích, anh ta không thể chấp nhận được sự thật. Anh bắt đầu đổ lỗi cho bản thân, cho sếp, cho cả xã hội. Thay vì đối diện với sự thật rằng công việc đã không còn phù hợp, anh lại chìm đắm trong cảm giác bất công và thất bại. Kết quả là gì? Anh ta rơi vào vòng xoáy tự trách, ngày càng đánh mất chính mình. Mọi ngày trôi qua, anh vẫn không thể thoát ra được, cứ mãi loay hoay với những suy nghĩ tiêu cực, không thể tìm ra cơ hội mới. Bài học, thay vì bám víu vào thứ đã mất, người thông minh sẽ nhìn vào bài học mà thất bại đó mang lại. Họ sẽ tự hỏi, mình học được gì từ điều này? Làm sao để mình trưởng thành hơn từ những gì đã xảy ra? Người thông minh sẽ hiểu rằng, mọi kết thúc là một cơ hội mới, miễn là họ sẵn sàng bỏ đi những gánh nặng trong lòng và bước tiếp. Chuyện số 2. Một cô gái từng yêu sâu đậm, nhưng bị phản bội. Cô ấy không thể tha thứ, không thể buông bỏ. Thay vì học cách chấp nhận rằng mối quan hệ đã kết thúc, cô chìm đắm trong sự oán giận, muốn trả thù và không thể tiến tới một mối quan hệ mới. Cô không thể sống một cách hạnh phúc, vì mỗi ngày trôi qua, cô chỉ nghĩ đến việc trả đũa và những tổn thương mình đã phải chịu. Cảm giác đau đớn và giận dữ cứ ngập tràn trong lòng cô, không chỉ phá hủy hiện tại mà còn gây ảnh hưởng tiêu cực đến tương lai. Kết nối, những người thông minh hiểu rằng, càng giữ lấy nỗi đau, bạn càng làm khổ chính mình. Oán giận không thay đổi được quá khứ, nó chỉ làm bạn nặng nề thêm. Người thông minh biết rằng, buông bỏ không phải là từ bỏ, mà là để cho chính mình được tự do, để tiếp nhận hạnh phúc mới mà cuộc sống mang lại. Sự bám víu không chỉ là một sai lầm, mà là điều khiến chúng ta đánh mất chính mình. Đó là một sự ràng buộc vô hình mà chúng ta tự tạo ra, và chỉ khi biết buông bỏ, chúng ta mới có thể bước tiếp trên con đường của sự trưởng thành và hạnh phúc. Vậy, bạn có sẵn sàng buông bỏ những điều không còn thuộc về mình, để có thể sống nhẹ nhàng hơn, hạnh phúc hơn và tự do hơn?
Một trong những lý do khiến người thông minh không bám víu vào những thứ không còn thuộc về mình là vì họ hiểu rất rõ về tính vô thường của cuộc sống. Trong giáo lý Phật giáo, vô thường là nguyên lý cốt lõi, mọi thứ trong vũ trụ này đều không bền vững, đều thay đổi. Không có gì trong cuộc sống này là cố định, mối quan hệ, công việc, sức khỏe, thậm chí là cảm xúc của chúng ta đều biến đổi từng giây, từng phút. Người thông minh nhận thức được rằng, nếu cố giữ lại một điều gì đó đã qua, họ đang chống lại quy luật tự nhiên. Việc bám víu vào những thứ đã thay đổi không chỉ là một hành động vô nghĩa mà còn là một sự tự gây khổ đau cho chính mình. Nếu một công việc đã kết thúc, một mối quan hệ đã tan vỡ, hoặc một giấc mơ không còn khả thi, việc tiếp tục luyến tiếc và bám víu vào chúng chỉ càng khiến bạn không thể sống trọn vẹn với hiện tại. Người thông minh hiểu rằng để có thể đón nhận những điều mới mẻ, họ phải biết buông bỏ những điều cũ kỹ đã qua. Một điểm quan trọng mà người thông minh nhận thức rõ là sự buông bỏ không phải là sự từ bỏ hay thất bại. Ngược lại, đó chính là cách để phát triển. Nếu cứ mãi bám víu vào những thứ không còn phù hợp, bạn sẽ không thể tiến lên phía trước, không thể tận dụng được những cơ hội mới. Chúng ta có thể lấy ví dụ về một người nghệ sĩ. Khi họ sáng tác, đôi khi họ sẽ phải bỏ đi những tác phẩm chưa hoàn thiện hoặc không đạt được tiêu chuẩn mà họ mong muốn. Nếu họ cứ tiếp tục bám víu vào những tác phẩm ấy, họ sẽ không bao giờ tiến bộ. Nhưng nếu họ biết cách buông bỏ và học hỏi từ những sai lầm, họ sẽ phát triển và tạo ra những tác phẩm tuyệt vời hơn. Cũng vậy, trong cuộc sống, khi chúng ta buông bỏ những thất bại, những điều không phù hợp với bản thân, chúng ta sẽ mở ra một không gian mới để thử nghiệm và trưởng thành. Chỉ khi đó, chúng ta mới có thể đạt được những thành tựu xứng đáng. Người thông minh hiểu rằng, việc bám víu vào quá khứ hay những điều không thể thay đổi không chỉ gây đau khổ tinh thần mà còn khiến năng lượng của họ bị tiêu tốn một cách vô ích. Mỗi khi chúng ta dằn vặt với những suy nghĩ tiêu cực về quá khứ, chúng ta đang đánh mất sức mạnh tinh thần mà lẽ ra có thể dùng cho những việc quan trọng hơn. Chắc hẳn bạn đã từng gặp những người cứ mãi đắm chìm trong những suy nghĩ về những quyết định sai lầm, những thất bại hay những chuyện đã qua. Họ không thể dừng lại để tập trung vào công việc hiện tại, vào các mối quan hệ mới, hay thậm chí là tìm kiếm hạnh phúc cho chính mình. Điều này như một cái tảng đá nặng nề đè lên tâm trí họ. Mọi năng lượng tinh thần, sức lực của họ, thay vì được sử dụng để phát triển, lại bị mất vào việc suy nghĩ về những điều không thể thay đổi. Người thông minh sẽ hiểu rằng, giữ mãi những cảm xúc này chỉ làm họ càng thêm mệt mỏi, và chỉ có khi buông bỏ, họ mới thực sự tìm lại được sức mạnh và sự bình an. Sự bám víu làm hạn chế khả năng nhận thức và tiếp nhận của chúng ta. Nếu một người cứ tập trung vào những gì đã qua, họ sẽ không thể nhìn thấy những cơ hội mới ngay trước mắt. Buông bỏ là cách để tinh thần trở nên rộng mở và dễ dàng đón nhận những điều mới. Một người thông minh biết rằng, chỉ khi buông bỏ, họ mới có thể tự do khám phá những khả năng chưa từng nghĩ tới. Chắc hẳn bạn đã nghe câu nói đừng để chiếc cánh cửa này đóng lại mà bỏ lỡ những chiếc cửa khác đang mở ra. Đây chính là một minh chứng cho việc buông bỏ để có thể tiến về phía trước. Những cơ hội mới chỉ đến khi chúng ta không còn bị ràng buộc bởi những thứ đã qua. Khi chúng ta buông bỏ quá khứ, chúng ta mở ra cánh cửa cho những khả năng mới, những điều chưa biết đến và những mối quan hệ mới. Cuối cùng, người thông minh biết rằng buông bỏ là con đường dẫn đến an lạc và hạnh phúc. Khi không còn bám víu vào những điều không còn thuộc về mình, tâm trí sẽ trở nên nhẹ nhàng, thanh thản và dễ dàng tìm thấy niềm vui trong những điều giản đơn của cuộc sống. Họ không phải lo lắng về việc nắm giữ hay kiểm soát mọi thứ, mà thay vào đó, họ sống với lòng biết ơn và chấp nhận. Hãy nghĩ đến những người mà bạn thấy thực sự hạnh phúc trong cuộc sống. Họ có thể không phải là người hoàn hảo, nhưng họ biết cách buông bỏ và không để những khó khăn hay thất bại kìm hãm họ. Họ sống trọn vẹn với hiện tại và luôn tìm thấy niềm vui trong những điều nhỏ nhặt, từ một nụ cười, một cuộc trò chuyện, đến những khoảnh khắc yên bình. Người thông minh không bám víu, bởi vì họ hiểu rằng buông bỏ chính là cách để sống an lạc và hạnh phúc. Đó là cách để phát triển, để tận dụng sức mạnh tinh thần và năng lượng một cách hiệu quả nhất. Khi bạn biết buông bỏ, bạn sẽ không còn bị trói buộc bởi quá khứ, mà thay vào đó, bạn sẽ mở ra một tương lai rộng lớn, tràn ngập cơ hội và niềm vui. Vậy bạn đã sẵn sàng để buông bỏ những gì không còn thuộc về mình chưa? Làm thế nào để tránh bám víu,
Lời Phật dạy. Chấp nhận vô thường bí quyết đầu tiên. Một trong những điều quan trọng mà Đức Phật dạy chính là sự chấp nhận vô thường, điều mà chúng ta đôi khi cố gắng phủ nhận. Vô thường là bản chất của cuộc sống này, và khi hiểu được điều này, chúng ta sẽ dễ dàng chấp nhận rằng mọi thứ, dù là tốt đẹp hay đau khổ, rồi cũng sẽ qua đi. Hãy thử nghĩ về mùa xuân, mùa hè, mùa thu và mùa đông. Mỗi mùa có một vẻ đẹp riêng, nhưng rồi cũng sẽ qua đi để nhường chỗ cho mùa tiếp theo. Nếu chúng ta cứ mãi tiếc nuối mùa xuân, lo lắng về mùa đông chưa đến, chúng ta sẽ bỏ lỡ vẻ đẹp của mùa hè và mùa thu. Cuộc sống cũng vậy, nếu chúng ta cứ bám víu vào quá khứ hoặc sợ hãi tương lai, chúng ta sẽ không sống trọn vẹn với hiện tại. Lời Phật dạy rất đơn giản, chúng ta không thể kiểm soát được tất cả mọi thứ, nhưng chúng ta có thể kiểm soát thái độ của mình với những thay đổi đó. Điều này không có nghĩa là chúng ta bỏ qua cảm xúc của mình, mà là học cách chấp nhận chúng mà không để chúng chi phối cuộc sống của mình. 2. Tập trung vào hiện tại, sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. Một trong những cách dễ dàng và hiệu quả nhất để tránh bám víu chính là sống trọn vẹn với hiện tại. Chúng ta thường bị cuốn vào những suy nghĩ về quá khứ hoặc lo lắng về tương lai, nhưng thực ra, chỉ có khoảnh khắc này mới là của chúng ta. Hãy thử làm một bài tập đơn giản, trong một ngày, dành ít nhất 5 phút chỉ để thở và cảm nhận những gì đang diễn ra xung quanh bạn. Ngừng nghĩ về việc phải làm gì tiếp theo, ngừng lo lắng về những gì đã xảy ra. Hãy chỉ đơn giản là sống trong khoảnh khắc hiện tại. Cảm nhận hơi thở, cảm nhận từng bước đi, từng cử động, từng cảm xúc mà bạn đang trải qua. Khi bạn làm được điều này, bạn sẽ thấy rằng những lo âu, những suy nghĩ tiêu cực về quá khứ hay tương lai sẽ tự động giảm đi. Bạn sẽ sống nhẹ nhàng và thanh thản hơn. Phật dạy rằng, chỉ có hiện tại mới là thực tế duy nhất, và khi bạn sống trọn vẹn với hiện tại, bạn đã thực sự sống. Đó là chìa khóa để buông bỏ quá khứ và không lo lắng về tương lai. 3. Thực hành lòng từ bi với chính mình. Một trong những lý do khiến chúng ta bám víu là do chúng ta không thể tha thứ cho chính mình. Có thể bạn đã từng phạm sai lầm, làm tổn thương ai đó, hoặc cảm thấy không đủ tốt. Điều này khiến bạn không thể buông bỏ và cứ mãi chìm đắm trong cảm giác tội lỗi và tự trách. Lòng từ bi là một trong những phẩm hạnh quan trọng nhất trong Phật giáo. Không chỉ dành cho người khác, mà lòng từ bi đầu tiên phải dành cho chính mình. Hãy học cách tha thứ cho bản thân. Nhớ rằng, tất cả chúng ta đều là con người, đều có thể sai lầm, nhưng quan trọng là học hỏi và trưởng thành từ những sai lầm đó. Khi bạn thực sự hiểu và thực hành lòng từ bi, bạn sẽ thấy rằng những tổn thương từ quá khứ không còn là gánh nặng nữa. Bạn sẽ dễ dàng tha thứ, buông bỏ và tiếp tục sống một cách nhẹ nhàng và an yên. 4. Sống với sự biết ơn một cách buông bỏ hiệu quả. Sự biết ơn chính là một phương pháp tuyệt vời để tránh bám víu. Khi bạn biết ơn những gì đang có trong cuộc sống, bạn sẽ không còn cảm thấy thiếu thốn hay mất mát. Lòng biết ơn giúp chúng ta nhận ra giá trị của hiện tại và trân trọng những điều giản đơn mà cuộc sống ban tặng. Đức Phật dạy, biết ơn là một cách để tâm hồn được bình an. Khi bạn thực hành biết ơn mỗi ngày, bạn sẽ thấy mình không còn mong muốn níu kéo những thứ không thể thay đổi nữa. Bạn sẽ nhìn thấy mọi thứ xung quanh mình đều đáng trân trọng, từ những người thân yêu, đến công việc, đến sức khỏe, và thậm chí là những thử thách mà bạn đang phải đối mặt. Thay vì nghĩ về những gì bạn đã mất, hãy dành thời gian để nghĩ về những gì bạn đang có, những điều mà bạn có thể cảm ơn. Khi đó, tâm trí bạn sẽ không còn chỗ cho sự bám víu, mà thay vào đó là niềm vui và sự thỏa mãn. 5. Thực hành thiền để thanh tịnh tâm hồn. Cuối cùng, một trong những cách mạnh mẽ nhất để tránh bám víu chính là thiền. Thiền giúp chúng ta tĩnh tâm, giúp chúng ta nhìn nhận mọi thứ một cách rõ ràng và không bị cuốn vào những suy nghĩ tiêu cực. Khi thiền, bạn không chỉ buông bỏ những suy nghĩ vô nghĩa, mà còn học cách quan sát chúng mà không để chúng kiểm soát mình. Thiền là cách tuyệt vời để bạn kết nối với chính mình, để thấy rõ những gì cần buông bỏ và những gì cần giữ lại. Đó là một hành trình của sự tỉnh thức, giúp bạn sống trong sự an tĩnh và tự do khỏi những gánh nặng của quá khứ. Vậy, làm thế nào để tránh bám víu? Lời Phật dạy rất rõ ràng, chấp nhận vô thường, sống trọn vẹn với hiện tại, thực hành lòng từ bi và lòng biết ơn, và thiền định để thanh tịnh tâm hồn.
Khi bạn áp dụng những lời dạy này vào cuộc sống, bạn sẽ thấy rằng mình không còn phải lo lắng, không còn phải giữ lại những thứ đã qua, mà thay vào đó, bạn sẽ sống tự do và hạnh phúc hơn. Hãy thử thực hành từng bước một và bạn sẽ cảm nhận được sự thay đổi trong tâm trí mình. Khi bạn buông bỏ, bạn sẽ thấy rằng cuộc sống trở nên nhẹ nhàng hơn, an yên hơn, và bạn sẽ có thể tận hưởng những khoảnh khắc quý giá mà cuộc sống mang lại. Vậy, bạn đã sẵn sàng để buông bỏ chưa? Hãy bắt đầu từ hôm nay. Qua những chia sẻ hôm nay, chúng ta đã cùng nhau khám phá lý do tại sao người thông minh không bao giờ bám víu vào quá khứ và làm thế nào để sống trọn vẹn với hiện tại. Sự bám víu không chỉ làm chúng ta đau khổ mà còn kìm hãm sự phát triển, khiến chúng ta bỏ lỡ những cơ hội mới mẻ trong cuộc sống. Hãy nhớ rằng, mỗi khi bạn biết buông bỏ, bạn sẽ mở ra một không gian tự do để tiếp nhận những điều tốt đẹp hơn. Và điều quan trọng là, cuộc sống không phải lúc nào cũng như chúng ta muốn, nhưng chúng ta có thể kiểm soát thái độ và cách nhìn nhận của mình về mọi thứ. Nếu bạn cảm thấy những lời dạy này có ích, đừng quên nhấn nút like và chia sẻ video này với những người bạn yêu thương. Chắc chắn, ai đó trong cuộc sống của bạn đang cần nghe những lời này để giúp họ buông bỏ và sống an lạc hơn. Hãy để lại một bình luận dưới video, chia sẻ những suy nghĩ và cảm nhận của bạn về việc buông bỏ trong cuộc sống. Bạn có đang gặp phải điều gì mà cần phải buông bỏ không? Hãy chia sẻ với chúng tôi để chúng ta cùng học hỏi và cùng tiến bộ. Và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Trong những video sau, chúng ta sẽ tiếp tục cùng nhau khám phá những giá trị sống quý báu từ Phật giáo và áp dụng chúng vào cuộc sống hiện đại. Xin chân thành cảm ơn bạn đã theo dõi. Chúc bạn luôn tìm thấy sự bình an trong lòng và sống trọn vẹn với hiện tại. Nam Mô A Di Đà Phật.